Bộ não của bạn chỉ đang sử dụng 10% tiềm năng. Bí mật ghi nhớ siêu đỉnh người Việt đã khám phá. Bạn đã bao giờ cảm thấy bất lực khi nhận thông báo cuộc họp quan trọng chỉ 5 phút trước giờ ghi, hoặc khoảnh khắc đứng khựng lại khi gặp lại một đối tác tiềm năng và hoàn toàn quên sạch tên của họ? Hay tệ hơn, sau bao đêm thức trắng ôn thi, khi cầm bút lên thì não bỗng trở thành một trang giấy trắng. Nếu bạn đã từng trải qua bất kỳ tình huống nào như vậy, đến bạn không đơn độc. Và đặc biệt, đó không phải lỗi của bạn. Chào mừng bạn đến với ngôi nhà sách, nơi mỗi cuốn sách là chìa khóa mở ra tiềm năng chưa được khám phá trong bạn. Em là My, trợ lý hỗ trợ của kênh Ngôi Nhà Sách. Và hôm nay em muốn giới thiệu đến anh, chị, chúng ta sẽ khám phá một tác phẩm sách có thể thay đổi hoàn toàn cách anh, chị và các bạn trong học tập, làm việc và cách sống, đến chính là cuốn sách của tác giả Phan Thanh Dũng. Trong video này, chúng ta sẽ hiểu rõ tại sao não bộ thường phản bội ta vào những thời điểm quan trọng nhất, khám phá những phương pháp ghi nhớ đã được điều chỉnh đặc biệt cho người Việt, và quan trọng nhất, đến học cách kích hoạt tiềm năng ghi nhớ phi thường mà bạn luôn sở hữu. Đặc biệt, nếu bạn là học sinh, sinh viên đang vật lộn với kỳ thi, nhân viên văn phòng cần nhớ thông tin khách hàng, hay bất kỳ ai muốn nâng cấp não bộ của mình, đến hãy theo dõi đến phút cuối cùng. Chúng ta cùng bắt đầu ngay sau intro. Chúng ta hãy thẳng thắn thừa nhận một sự thật, trí nhớ của con người hiện đại đang suy giảm nghiêm trọng. Mỗi ngày, não bộ chúng ta phải xử lý lượng thông tin tương đương với một người cách đây 100 năm tiếp nhận trong cả một năm. Điện thoại thông minh, mạng xã hội, thông báo liên tục, tất cả đang tạo ra một cuộc khủng hoảng tập trung và ghi nhớ chưa từng có. Hậu quả, chúng ta đang phải đối mặt với cơn đau đầu về trí nhớ trong mọi khía cạnh cuộc sống. Đối với học sinh, sinh viên, áp lực thi cử ngày càng cao, lượng kiến thức cần nhớ khổng lồ, nhưng phương pháp học vẫn cổ điển đến đọc đi đọc lại, ghi chép không hiệu quả. Kết quả là học tới đâu quên tới đó. Đối với người đi làm, họp hành triền miên, báo cáo chồng chất, deadline dồn dập, thông tin khách hàng ngập tràn. Một bộ não quá tải sẽ bỏ sót những chi tiết quan trọng có thể quyết định thành bại của cả dự án. Trong cuộc sống hàng ngày, quên chìa khóa, quên tắt bếp, quên sinh nhật người thân. Những điều tưởng chừng nhỏ nhặt nhưng lại tạo ra những rắc rối và cảm giác tội lỗi không đáng có. Và nghiêm trọng hơn, đây không phải vấn đề của riêng bạn. Theo nghiên cứu tại Đại học Harvard, 83% người trưởng thành cảm thấy trí nhớ của họ không đáng tin cậy trong công việc hàng ngày. Vậy câu hỏi đặt ra là, tại sao chúng ta lại quên? Liệu đó có phải là điều không thể tránh khỏi? Và quan trọng hơn, đến làm thế nào để thay đổi tình trạng này? Giờ hãy cùng em, anh chị chúng ta tưởng tượng về những tác động thực sự của việc não cá vàng này. Bạn đang trong cuộc phỏng vấn cho vị trí mơ ước. Mọi thứ diễn ra suôn sẻ cho đến khi giám đốc nhân sự hỏi về một dự án quan trọng trong CV của bạn. Và não bạn đột nhiên trống rỗng. Hoặc khoảnh khắc bạn đứng trên sân khấu, chuẩn bị thuyết trình trước hàng trăm người, và quên mất nội dung bài nói dù đã chuẩn bị kỹ càng. Những khoảnh khắc này không chỉ gây xấu hổ nhất thời, đến chúng tạo ra những hậu quả dài hạn. Mất cơ hội nghề nghiệp, một cuộc phỏng vấn thất bại, một buổi thuyết trình tệ hại có thể là ranh giới giữa thành công và thất bại trong sự nghiệp. Lãng phí thời gian và công sức, bao nhiêu giờ ôn tập, bao nhiêu đêm thức trắng, nhưng kết quả không xứng đáng với nỗ lực bỏ ra. Suy giảm lòng tự trọng, liên tục quên khiến bạn tự nghi ngờ bản thân, đến mình có vấn đề gì không? Hoặc tệ hơn, mình không đủ thông minh. Và khi tìm giải pháp, nhiều người bế tắc với những phương pháp truyền thống không hiệu quả. Đọc đi đọc lại, tốn thời gian và thường chỉ ghi nhớ được đến khi đọc sách, ghi chép dày đặc, nhưng sau đó không bao giờ mở ra đọc lại. Học thuộc vẹt, không hiểu sâu và quên nhanh như chớp. Hack não bằng các ứng dụng, thiếu nền tảng khoa học và không bền vững. Nhiều người thậm chí tìm đến sách ngoại về phương pháp ghi nhớ, nhưng có một rào cản lớn. Đa số phương pháp này được phát triển cho người phương Tây với cách tư duy và văn hóa khác biệt. Người Việt Nam thường gặp khó khăn khi áp dụng vào ngôn ngữ và văn hóa của mình. Vậy là bạn mắc kẹt trong vòng luẩn quẩn của việc quên, đến nỗ lực, đến quên lại, và dần dần tự thuyết phục bản thân rằng mình sinh ra đã có trí nhớ kém. Nhưng đó là trước khi. Phương pháp ghi nhớ đỉnh cao của tác giả Phan Thanh Dũng. Cuốn sách đang thay đổi hoàn toàn cách người Việt chúng ta tương tác với trí nhớ của mình. Điều khiến cuốn sách này đặc biệt, nó được viết bởi một người Việt Nam, hiểu rõ cách tư duy và văn hóa của chúng ta. Các phương pháp đã được Việt hóa hoàn toàn, với ví dụ gần gũi và dễ áp dụng trong đời sống hàng ngày. Tác giả Phan Thanh Dũng không chỉ là chuyên gia về kỹ thuật ghi nhớ mà còn là người đã trải qua hành trình nghiên cứu và hoàn thiện các phương pháp này trong suốt nhiều năm. Cuốn sách là kết tinh của kinh nghiệm thực tế, nghiên cứu khoa học và sự thấu hiểu văn hóa Việt Nam. Không đơn thuần là cẩm nang mẹo vặt, đây là một hệ thống toàn diện về ghi nhớ, giải thích cơ chế hoạt động của não bộ một cách dễ hiểu, cung cấp các phương pháp có nền tảng khoa học vững chắc, hướng dẫn ứng dụng vào đời sống thực tế của người Việt, và đặc biệt đến biến việc ghi nhớ từ gánh nặng thành hoạt động thú vị, hấp dẫn. Giờ hãy cùng khám phá những vũ khí cực mạnh mà tác giả cuốn sách trang bị cho bạn. 1. Phương pháp Simmer đến trái tim của cuốn sách. Simmer là viết tắt của 4 bước then chốt trong quá trình ghi nhớ hiệu quả. SC là sa phân làm mềm thông tin, biến thông tin khô khan, trừu tượng thành hình ảnh sống động, dễ nhớ. M là method phương pháp,
áp dụng kỹ thuật như hành trình hay kể chuyện để liên kết thông tin rời rạc thành chuỗi có ý nghĩa. M là emotion cảm xúc, kích hoạt năm giác quan Namesi tạo trải nghiệm đa chiều, khiến thông tin in sâu vào não bộ. A là GBIT lặp lại thông minh, không phải học vẹt mà lặp lại có chiến lược theo đúng quy luật não bộ. Hãy xem một ví dụ thực tế về cách SIMA hoạt động. Đây không phải lý thuyết dùng đến với SIMA, bạn có thể ghi nhớ một danh sách 20 mục mua sắm chỉ sau 5 phút, hay trình bày một bài thuyết trình 30 phút mà không cần nhìn ghi chú một lần nào. 2. Hệ thống mã hóa hình ảnh thuần Việt. Một trong những kho báu lớn nhất của cuốn sách là hệ thống mã hóa số từ 0 đến 99, được thiết kế đặc biệt cho người Việt Nam. Với hệ thống này, bạn có thể biến những chuỗi số khô khan thành những hình ảnh sống động, dễ nhớ. Số điện thoại, mã PIN, ngày tháng quan trọng, tất cả đều được chuyển hóa thành những câu chuyện sinh động mà não bộ dễ dàng lưu trữ lâu dài. Không chỉ có số, sách còn cung cấp hệ thống mã hóa cho chữ cái, giúp bạn ghi nhớ tên người, thuật ngữ chuyên ngành, từ vựng ngoại ngữ, một cách dễ dàng và thú vị. 3. Phương pháp hành trình và kể chuyện phiên bản Việt. Hai phương pháp ghi nhớ kinh điển này được tác giả giải thích và hướng dẫn chi tiết với những ví dụ gần gũi với người Việt. Hãy tưởng tượng bạn đang đi từ cổng nhà, qua sân, vào phòng khách, lên cầu thang. Mỗi vị trí là một móc treo thông tin cần nhớ. Phương pháp này đặc biệt hiệu quả cho các bài thuyết trình, bài phát biểu hay trình tự các bước trong một quy trình phức tạp. Còn phương pháp kể chuyện giúp bạn liên kết các thông tin rời rạc thành một câu chuyện hấp dẫn, kích thích trí tưởng tượng và cảm xúc đến hai yếu tố then chốt để tạo ra ký ức bền vững. 4. Khoa học não bộ và tâm lý học ứng dụng. Điều đáng ngạc nhiên là cách tác giả giải thích các nguyên lý khoa học phức tạp về não bộ một cách dễ hiểu và thực tế. Bạn sẽ hiểu về hệ thống vắc thị giác, thính giác, vận động và cách xác định phong cách học tập phù hợp nhất với mình. Nhiều người cả đời không biết mình là người học theo kiểu nào, và đó là lý do họ luôn cảm thấy học tập là một cuộc đấu tranh vất vả. Cuốn sách cũng giải thích tại sao kích hoạt năm giác quan nhìn, nghe, cảm nhận, mùi, vị tạo ra những ký ức mạnh mẽ hơn nhiều lần, và cách áp dụng nguyên lý này vào việc học tập, làm việc hàng ngày một cách đơn giản, hiệu quả. 5. Ứng dụng thực tiễn toàn diện. Điều tuyệt vời nhất về cuốn sách này là tính ứng dụng cực cao. Không chỉ nói lý thuyết, tác giả đã dành phần lớn nội dung để hướng dẫn cách áp dụng vào các tình huống cụ thể. Cho học sinh, sinh viên, ghi nhớ công thức, định lý, dữ liệu, lý thuyết, chuẩn bị cho kỳ thi hiệu quả. Cho người đi làm, nhớ tên và thông tin khách hàng, thuyết trình không cần ghi chú, quản lý công việc hiệu quả. Cho cuộc sống hàng ngày, nhớ vị trí để đồ, danh sách mua sắm, sự kiện và ngày tháng quan trọng. Mỗi tình huống đều có hướng dẫn từng bước cụ thể và bài tập thực hành đi kèm đến giúp bạn áp dụng ngay lập tức. 6. Văn phong cuốn hút và ví dụ thuần Việt. Một ưu điểm lớn là các ví dụ trong sách đều gần gũi với đời sống người Việt, dễ liên tưởng và áp dụng hơn rất nhiều so với sách dịch. Văn phong của tác giả rất cuốn hút, nhiều chỗ còn khá hài hước, khiến việc đọc sách trở nên thú vị hơn rất nhiều so với những cuốn sách học thuật khô khan khác. Giờ hãy cùng xem những phương pháp này thay đổi cuộc sống thực tế như thế nào. Một học sinh áp dụng SIMA có thể biến 20 công thức vật lý phức tạp thành những hình ảnh và câu chuyện sinh động, giúp ghi nhớ lâu dài và dễ dàng gợi nhớ ngay cả trong áp lực của phòng thi. Một nhân viên kinh doanh có thể ghi nhớ thông tin của 50 khách hàng tiềm năng, từ tên tuổi, sở thích đến nhu cầu cụ thể đến tạo ra sự kết nối cá nhân hóa và ấn tượng chuyên nghiệp khó quên. Hay một người từng lo lắng khi nói trước đám đông giờ đây có thể tự tin thuyết trình 30 đến 60 phút mà không cần nhìn vào ghi chú một lần nào đến thể hiện sự làm chủ tuyệt đối và tạo niềm tin mạnh mẽ với người nghe. Để kết thúc video giới thiệu về cuốn sách Phương pháp ghi nhớ đỉnh cao này, đây không đơn thuần là một cuốn sách kỹ năng, đến đây là một hành trình chuyển hóa cách bạn tương tác với thông tin và kiến thức, từ đó thay đổi cách bạn học tập, làm việc và sống. Các ưu điểm vượt trội của cuốn sách: phương pháp SIMA độc đáo và hiệu quả, hệ thống mã hóa số, chữ toàn diện dành riêng cho người Việt, giải thích khoa học dễ hiểu về não bộ và trí nhớ, ví dụ thuần Việt, gần gũi với đời sống hàng ngày, tính ứng dụng cực cao trong học tập, công việc và cuộc sống, văn phong cuốn hút, dễ đọc, dễ hiểu. Điểm cần lưu ý duy nhất là các phương pháp này đòi hỏi thời gian thực hành để thành thạo. Nhưng tin đi, đây là khoản đầu tư thời gian đáng giá nhất mà anh chị và các bạn có thể dành cho bản thân. Cá nhân tôi đã áp dụng các phương pháp trong sách này và thấy hiệu quả vượt xa mong đợi. Từ một người thường xuyên quên tên người mới gặp, giờ đây tôi có thể ghi nhớ và gọi đúng tên hàng chục người sau một buổi networking. Từ một người phải dựa vào kịch bản chạy khi quay video, giờ đây tôi có thể nói liền mạch 30 phút mà không cần nhìn vào ghi chú một lần nào. Đó là sức mạnh thực sự của phương pháp này. Nếu anh chị và các bạn đang gặp bất kỳ vấn đề nào về trí nhớ mà chúng ta đã thảo luận, thực sự khuyên bạn nên đầu tư cho bộ não của mình cuốn sách này. Đó là khoản đầu tư sẽ sinh lời mỗi ngày trong mọi khía cạnh của cuộc sống. Một tin vui cho bạn khi là độc giả của kênh Ngôi Nhà Sách. Hiện tại Ngôi Nhà Sách đã có được deal hời cho độc giả của kênh khi mua các đầu sách của tác giả Phan Thành Dũng qua link của kênh sẽ được tặng kèm combo của giá trị bao gồm các khóa học ứng dụng để bạn có thể tận dụng hết kiến thức từ sách, không chỉ đọc mà còn được nghe giảng, phân tích và hướng dẫn thực hành chi tiết. Chi tiết về link đặt hàng và combo của vui lòng xem thêm tại phần mô tả video. Trước khi kết thúc, em có một câu hỏi nhỏ dành cho anh chị và các bạn. Trong các vấn đề về trí nhớ mà chúng ta đã thảo luận, đâu là điều khiến bạn đau đầu nhất? Quên tên người quen, quên kiến thức khi thi, hay quên chìa khóa, điện thoại? Hãy chia sẻ câu chuyện của anh chị và các bạn trong phần bình luận nhé, đến biết đâu chúng ta có thể cùng nhau tìm ra giải pháp.
Cảm ơn anh chị và các bạn đã theo dõi đến tận phút cuối cùng. Đừng quên like, share nếu video này có giá trị với bạn và đăng ký kênh Ngôi Nhà Sách để không bỏ lỡ những video giá trị tiếp theo. Thông tin về sách và trang đọc thử sách anh chị và các bạn xem tại phần mô tả của video này nhé. Hẹn gặp lại trong video sau.